Có bao giờ bạn xúc động đến rơi nước mắt chỉ vì một tin tức? Đó chính là cảm xúc của Maria, một cô gái đến từ Cuba, hiện đang sống tại Việt Nam. Khi cô đọc được tin người Việt Nam quyên góp được một số tiền rất lớn để ủng hộ Cuba, trái tim nhỏ bé ấy đã thổn thức không ngừng. Và hôm nay, Maria muốn kể lại câu chuyện đời mình, câu chuyện về hành trình tìm thấy quê hương thứ hai nơi đất Việt. Ngày đầu tiên tôi đặt chân xuống sân bay Nội Bài, cảm giác của tôi giống như đang bước vào một thế giới hoàn toàn khác. Tôi kéo chiếc vali nặng trĩu sau lưng, vừa hồi hộp, vừa lo lắng. Trong khoảnh khắc ấy, tôi nhớ lại hình ảnh quê hương Cuba, những con đường quen thuộc, những gương mặt thân thương của gia đình. Cả bỗng dưng xa xôi quá, còn trước mắt tôi, Việt Nam hiện ra lạ lẫm đến mức tôi không biết phải bắt đầu từ đâu. Không khí trong sân bay ồn ào, chen chúc, người Việt Nam nói chuyện với nhau bằng thứ ngôn ngữ tôi chưa từng nghe rõ ràng ngoài những âm thanh rời rạc trong các video học tiếng Việt trên mạng. Từng tiếng gọi nhau, từng tiếng loa phát thanh vang lên như một làn sóng ào ạt trùm lấy tôi. Tôi đứng giữa dòng người hối hả, cảm thấy mình nhỏ bé và lạc lõng như một đứa trẻ vừa đi lạc giữa chợ đông. Khi bước ra khỏi cánh cửa kính lớn, hơi nóng và mùi hương đặc trưng của Việt Nam ùa vào. Tôi chưa từng cảm nhận mùi xăng xe hòa quyện cùng mùi thức ăn đường phố đậm đà đến thế. Ngay trước mắt tôi là hàng dài taxi, xe máy phóng qua lại, tiếng còi inh ỏi nhưng lại có một nhịp điệu kỳ lạ. Tôi vừa choáng ngợp vừa tò mò, vừa lo sợ vừa háo hức. Trên đường về căn nhà thuê nhỏ xíu đã được một người bạn sắp xếp sẵn, tôi ép mặt vào cửa kính xe, ngắm nhìn những con phố đông đúc, bảng hiệu sáng rực nhiều màu, những quán ăn vỉa hè, những hàng cây dợp bóng, tất cả vừa xa lạ, vừa như một bộ phim đang mở ra trước mắt. Tôi không thể tin rằng từ giờ, đây sẽ là nơi tôi sống, làm việc và xây dựng một cuộc đời mới. Trong lòng tôi trào dâng một nỗi lo lắng, liệu mình có thể tồn tại được ở đây không? Ngôn ngữ, văn hóa, thức ăn, tất cả đều khác biệt. Tôi không có gia đình bên cạnh, cũng chẳng có vòng tay nào chờ đón. Tôi chỉ có chính mình và một quyết định táo bạo. Và ngay lúc ấy, tôi cảm nhận rõ một điều, đây sẽ là một hành trình không dễ dàng, nhưng chắc chắn là một hành trình sẽ thay đổi cuộc đời tôi mãi mãi. Những ngày đầu ở Việt Nam, rào cản lớn nhất của tôi không phải thức ăn, không phải thời tiết, mà chính là ngôn ngữ. Tôi gần như chẳng thể hiểu ai, và cũng chẳng ai hiểu tôi. Mỗi sáng, khi bước ra khỏi căn nhà thuê để đi tìm quán ăn, tôi như lạc vào một thế giới không có tiếng nói. Người Việt trò chuyện với nhau bằng một âm điệu rất nhanh, nhiều dấu và ngữ điệu trầm bổng. Với tôi, tất cả chỉ như một bản nhạc lạ, dồn dập khiến tôi hoa cả tai. Tôi cố gắng dùng những câu đơn giản đã học trên mạng như xin chào, cảm ơn, nhưng khi người ta trả lời lại, tôi chỉ biết cười gượng, gật đầu rồi im lặng. Tôi nhớ lần đầu bước vào một quán phở nhỏ gần nhà. Người chủ quán niềm nở hỏi tôi điều gì đó, giọng nhanh và ấm. Tôi đứng lúng túng, chẳng hiểu, chỉ biết chỉ tay vào tô phở của người khách ngồi bên cạnh. Cả quán cười ồ lên, không phải chế giễu, mà là một sự vui vẻ thân thiện. Nhưng trái tim tôi vẫn nóng bừng vì xấu hổ. Tôi tự hỏi, mình có thể sống thế này bao lâu đây? Nhiều lần tôi muốn mua đồ ở chợ. Tôi cầm trái xoài trên tay, ra dấu hỏi giá. Người bán cười hiền, nói gì đó rất dài. Tôi không hiểu, chỉ chia tiền ra. Có lúc tôi đưa dư, họ lại trả lại đúng số. Cảm giác vừa bất lực, vừa xúc động, bởi dù tôi chẳng hiểu lời, nhưng tôi vẫn cảm nhận được sự tử tế trong ánh mắt họ. Mỗi tối, tôi ngồi với quyển vở nhỏ, hí hoáy ghi lại những từ tiếng Việt cơ bản. Tôi nghe tiếng hàng xóm gọi nhau ngoài ngõ, tập phát âm theo, nhiều lần sai đến mức bật cười. Nhưng tôi biết, nếu không học, tôi sẽ mãi là kẻ lạc lõng. Chính lúc ấy, tôi thầm hứa với bản thân, một ngày nào đó, mình sẽ nói được tiếng Việt để có thể thực sự sống ở đây, chứ không chỉ tồn tại. Một trong những thử thách lớn nhất của tôi khi mới đến Việt Nam chính là đồ ăn. Không phải vì nó không ngon, mà vì nó quá mới lạ. Cả đều khác xa so với những bữa cơm ở Cuba mà tôi đã quen từ nhỏ. Ngày đầu tiên, tôi thử một món mà ai cũng bảo là nổi tiếng, phở. Mùi nước dùng đậm đà, thơm mùi quế, hồi gừng nướng, lan tỏa khiến tôi vừa háo hức, vừa lo lắng. Tôi cầm đôi đũa trên tay, loay hoay mãi, không biết cầm sao cho đúng. Cuối cùng, tôi đành dùng thìa nhiều hơn, còn đôi đũa thì như một trò chơi khó nhằn. Người chủ quán nhìn tôi bật cười, rồi ân cần chỉ cách cầm. Lúc đó, tôi vừa xấu hổ vừa cảm thấy thật ấm áp. Không chỉ phở, còn có bún chả, bún bò Huế, hủ tiếu, cơm tấm, mỗi món đều có hương vị mạnh mẽ,
rất khác với các món ăn nhẹ nhàng ở quê tôi. Tôi nhớ lần đầu cắn thử một miếng ớt tươi trong chén nước mắm, cay đến mức mắt tôi rưng rưng, mồ hôi túa ra. Những người ngồi cạnh bật cười, đưa cho tôi cốc trà đá, còn tôi thì chỉ biết vừa ho sặc sụa vừa cười trừ. Có những lúc tôi lạc vào một quán ăn ven đường, ngồi giữa dãy bàn nhựa nhỏ xíu, xung quanh là tiếng xì sụp mì, tiếng bát đũa va nhau, tiếng gọi món rộn ràng. Ban đầu tôi cảm thấy lạ lẫm, nhưng dần dần tôi nhận ra đây chính là một nét đẹp, sự sống động của đời sống thường nhật. Thực ra, có những đêm tôi nằm nghĩ về bữa cơm quê nhà, gạo trắng, đậu đen, thịt heo nướng kiểu Cuba và mùi thơm quen thuộc của lá chuối. Nhưng khi nhớ lại những tô phở nóng hổi, những đĩa cơm tấm với sườn nướng vàng ruộp, tôi lại cảm thấy mình may mắn. Vì nhờ ẩm thực, tôi đã bắt đầu bước một chân vào văn hóa Việt Nam, dù còn vụng về. Tôi còn nhớ rất rõ căn nhà thuê đầu tiên của mình ở Việt Nam. Đó là một căn phòng nhỏ, đơn sơ đến mức có thể nhìn thấy hết chỉ trong vài bước chân. Căn phòng nằm trong một con hẻm nhỏ, bên ngoài là tiếng xe cộ rì rầm, tiếng người qua lại, nhưng khi bước vào trong, không gian bỗng trở nên im ắng đến lạ. Tường quét vôi trắng, vài vết ố loang lổ, một chiếc quạt cũ kêu rè rè trong góc và chiếc giường đơn với tấm nệm hơi cứng. Mọi thứ đều rất xa lạ, không có một dấu vết nào gợi nhắc đến ngôi nhà ở Cuba mà tôi vẫn hằng nhớ. Buổi tối đầu tiên, tôi ngồi trên chiếc giường, lặng lẽ mở vali, lấy ra vài bức ảnh gia đình. Tôi đặt chúng lên bàn như để tạo một chút hơi ấm. Nhưng căn phòng vẫn lạnh lẽo, không phải vì gió hay thời tiết, mà vì sự vắng bóng của những người thân yêu. Tôi chợt nhận ra, lần đầu tiên trong đời, tôi đang thực sự sống một mình, ở một đất nước xa xôi mà chẳng ai trong gia đình tôi từng đặt chân đến. Âm thanh từ bên ngoài lọt qua khung cửa sổ hẹp, tiếng chó sủa, tiếng trẻ con nô đùa, tiếng giao đêm vang vọng. Tôi lắng nghe tất cả, vừa tò mò vừa thấy mình lạc lõng. Tôi tự hỏi, ngày mai sẽ như thế nào? Mình sẽ bắt đầu từ đâu? Có những đêm, tôi nằm nhìn trần nhà, cảm giác căn phòng như đang rộng ra vô tận, nuốt chửng sự bé nhỏ của tôi. Thỉnh thoảng, nỗi nhớ nhà tràn về dữ dội, tôi chỉ muốn bật khóc. Nhưng rồi tôi tự nhủ, mình đã chọn hành trình này, và mình phải đi tiếp. Căn phòng nhỏ bé ấy, dù lạnh lẽo, lại chính là nơi khởi đầu cho một cuộc đời mới của tôi ở Việt Nam. Nếu có điều gì ám ảnh tôi nhiều nhất trong những tháng đầu ở Việt Nam, thì đó chính là những đêm dài thao thức. Đêm ở Hà Nội yên tĩnh theo một cách khác lạ. Tôi nằm trong căn phòng thuê nhỏ, nhìn ra ngoài cửa sổ, chỉ thấy ánh đèn vàng hắt xuống con hẻm, bóng xe máy vụt qua rồi biến mất. Mọi thứ đều xa lạ, không có chút gì gợi nhớ đến ngôi nhà nơi quê hương Cuba. Và chính trong sự im lặng ấy, nỗi nhớ nhà lại tràn về, dữ dội hơn bất cứ lúc nào. Tôi nhớ tiếng cười nói của gia đình quanh bàn ăn, nhớ mùi thơm của nồi cơm đậu đen mẹ nấu, nhớ những buổi chiều nắng vàng trên con phố nhỏ nơi tôi lớn lên. Ở Việt Nam, mỗi khi nghe tiếng dao đêm ngoài đường, tôi lại liên tưởng đến tiếng dao của những người bán hàng rong ở Havana, và lòng chợt nhói lên. Tôi tự hỏi, liệu mình có quá xa nhà không? Liệu có ai ở Cuba cũng đang nghĩ về tôi, như tôi đang nhớ họ lúc này? Có những đêm, tôi ôm điện thoại, nhìn chằm chằm vào màn hình, chờ một tin nhắn từ mẹ, từ bạn bè. Chỉ một vài dòng chữ ngắn ngủi cũng đủ làm tôi ấm lòng. Nhưng rồi khi cuộc gọi kết thúc, sự im lặng lại phủ xuống căn phòng, nỗi trống trải lại ùa về. Thậm chí, tôi còn nhớ cả hương vị quê nhà, vị ngọt của mía, vị nồng của cà phê Cuba buổi sáng, và tiếng nhạc salsa vang lên từ những quán nhỏ đầu phố. Cả những điều ấy, ở nơi này dường như quá xa xôi. Tôi thấy mình như lạc giữa hai thế giới, một bên là ký ức rộn ràng của quê hương, một bên là hiện thực mới mẻ nhưng lạc lõng. Những đêm thao thức ấy không dễ dàng, chúng khiến tôi khóc thầm nhiều lần, ướt cả gối. Nhưng cũng chính trong những khoảnh khắc yếu lòng đó, tôi dần hiểu rằng nỗi nhớ nhà sẽ luôn ở đó, và tôi phải học cách sống cùng nó, chứ không thể trốn chạy. Những ngày đầu tiên ở Việt Nam giống như một cuộc thử thách mà tôi chưa bao giờ nghĩ mình phải đối mặt. Và trong lòng, câu hỏi luôn vang lên, mình có thực sự sống được ở nơi này không? Mỗi sáng, khi mở cửa bước ra con hẻm nhỏ, tôi lại thấy mọi thứ thật ồn ào và xa lạ. Người ta nói chuyện với nhau bằng thứ ngôn ngữ nhanh đến mức tôi chỉ nghe như một khúc nhạc lạ. Những quán ăn ven đường thơm phức, nhưng tôi ngại bước vào vì sợ không biết gọi món. Tôi cứ lạc lõng như một vị khách vô hình, đi giữa đám đông mà chẳng ai có thể hiểu mình. Ban đêm, khi đóng cửa lại,
sự im lặng trong căn phòng nhỏ lại như dội thẳng vào lòng. Tôi thấy mình bé nhỏ giữa một thành phố rộng lớn, một đất nước quá nhiều điều mới mẻ. Có khi tôi tự hỏi, hay là mình đã sai khi chọn Việt Nam? Hay là mình không đủ mạnh mẽ để bắt đầu lại từ đầu? Câu hỏi ấy khiến tôi trằn trọc nhiều đêm liền. Tôi nhớ nhà, nhớ Cuba, nhớ những điều thân thuộc đến mức chỉ muốn bỏ tất cả để quay về. Nhưng rồi, trong sâu thẳm, một giọng nói khác lại vang lên, mình đã đi xa đến thế này, nếu bỏ cuộc, liệu mình có hối hận không? Tôi nhận ra, câu hỏi có thể sống được ở đây không chỉ là một nỗi lo, nó còn là một thử thách dành cho chính mình. Và có lẽ, chỉ khi tìm được câu trả lời, tôi mới thực sự trưởng thành. Những ngày đó, tôi chưa biết rằng phía trước, Việt Nam sẽ mang đến cho tôi nhiều điều bất ngờ, những con người, những tình cảm mà tôi chưa từng nghĩ đến. Nhưng ngay lúc ấy, tôi vẫn chỉ là một cô gái Cuba bé nhỏ, đang loay hoay tìm chỗ đứng của mình ở nơi đất khách quê người. Cuộc sống tưởng chừng sẽ mãi lạc lõng, cho đến một buổi sáng, có một nụ cười đã thay đổi tất cả. Hôm đó, như thường lệ, tôi mở cửa nhà để đi mua đồ ăn sáng. Con hẻm nhỏ nơi tôi sống yên ả, vài chiếc xe máy chạy ngang, tiếng trẻ con cười đùa ở cuối ngõ. Khi tôi vừa khóa cửa, một bà cụ từ nhà đối diện bước sang. Bà đội chiếc nón lá, tay xách giỏ rau, ánh mắt bà hiền từ, và bất ngờ, bà cười với tôi. Nụ cười ấy, đơn giản thôi, nhưng nó khiến tôi lặng người. Tôi đã quen với sự lạnh lẽo, quen với im lặng của những ngày đầu. Vậy mà, chỉ bằng một nụ cười, tôi bỗng thấy lòng mình ấm lên. Bà cụ khẽ gật đầu, nói vài câu tiếng Việt mà tôi không hiểu. Tôi chỉ kịp lý nhí đáp, xin chào bằng giọng lơ lớ. Bà cười càng tươi hơn, rồi chậm rãi đi tiếp. Ngày hôm đó, tôi không ngừng nghĩ về nụ cười ấy. Nó giống như một lời nhắn nhủ rằng tôi không hề cô độc ở nơi này. Chỉ cần mở lòng một chút, tôi có thể đón nhận sự tử tế quanh mình. Vài ngày sau, khi tôi đi ngang qua, một chú hàng xóm khác lại chào tôi bằng cái gật đầu thân thiện. Rồi có những đứa trẻ nô đùa, gọi tôi bằng một cái tên ngộ nghĩnh mà chúng nghĩ ra. Tôi bật cười, thấy tim mình nhẹ nhõm hơn. Tôi chợt nhận ra sự xa lạ đang dần biến mất. Người Việt Nam, bằng những cử chỉ rất đời thường, một nụ cười, một lời chào, đã giúp tôi tìm thấy chút hơi ấm đầu tiên ở nơi đất khách quê người. Nếu nụ cười đầu tiên từ người hàng xóm khiến tôi bớt cô đơn, thì những câu hỏi han sau này lại làm trái tim tôi thật sự mềm đi. Ngay bên cạnh nhà tôi có một cô bác đã ngoài 50. Mỗi buổi sáng, khi tôi mở cửa ra ngoài, cô thường ngồi trước hiên, vừa nhặt rau vừa trò chuyện với những người trong xóm. Hôm đầu tiên, khi thấy tôi, cô mỉm cười rồi hỏi bằng tiếng Việt, con sống có quen không? Tôi nghe không hiểu hết, chỉ bắt được chữ quen, một từ mà tôi từng học. Tôi đoán được ý, liền ngập ngừng trả lời bằng vốn tiếng Việt ít ỏi, chưa quen lắm, cô ạ. Giọng tôi run rẩy, phát âm còn vụng về. Vậy mà cô bật cười hiền hậu, gật gù rồi nói chậm lại, như thể đang dỗ dành một đứa trẻ. Từ hôm đó, ngày nào tôi cũng được nghe câu hỏi ấy, con sống có quen không? Có khi tôi chỉ mỉm cười gật đầu, có khi lắc đầu ra hiệu vẫn còn khó khăn. Nhưng lần nào, cô cũng động viên, rồi sẽ quen thôi. Giọng nói ấy, với tôi, giống như một cái ôm vô hình. Có hôm, tôi đi làm về muộn, trời đã nhá nhem. Vừa thấy tôi, cô lại cười hỏi, hôm nay có mệt không? Có ăn gì chưa? Tôi đứng lặng vài giây, không biết trả lời sao, chỉ thốt lên một câu tiếng Anh ngắn, I'm okay. Nhưng tận sâu trong lòng, tôi thực sự cảm động. Tôi nhận ra mình đang được quan tâm, dù chỉ bằng những lời hỏi han giản dị. Dần dần, những câu chào, những câu hỏi quen chưa ấy trở thành một phần trong cuộc sống hàng ngày của tôi. Chúng xóa nhòa khoảng cách, biến khu xóm nhỏ thành một nơi thân thuộc, như có chút gì đó giống quê hương thứ hai. Đôi khi, tình cảm không cần những lời nói dài dòng. Chỉ một túi xoài chín thôi cũng đủ làm tôi xúc động đến rơi nước mắt. Hôm đó là một buổi chiều oi ả. Tôi vừa đi làm về, mệt mỏi bước vào căn phòng nhỏ. Chưa kịp nghỉ ngơi, bỗng có tiếng gõ cửa. Tôi ngạc nhiên vì hầu như chẳng ai gõ cửa nhà tôi cả. Khi mở cửa, tôi thấy cô bác hàng xóm cầm trên tay một túi xoài vàng ươm, thơm lừng. Cô đưa túi xoài cho tôi, vừa cười vừa nói gì đó bằng tiếng Việt. Tôi nghe không hiểu hết, chỉ nhận ra vài chữ quen thuộc như ăn đi, ngọt lắm. Tôi lúng túng, tay run run nhận lấy, miệng vội đáp cảm ơn bằng tiếng Việt, phát âm còn méo mó. Cô bác bật cười hiền hậu, gật đầu rồi quay đi, để lại tôi đứng lặng trong khung cửa.
Tôi đặt túi xoài lên bàn, mở ra. Những quả xoài chín vàng rực, mùi thơm ngọt ngào lan tỏa khắp căn phòng. Tôi cắt một miếng, vị ngọt mát như tan ngay trên đầu lưỡi. Tự nhiên nước mắt tôi chảy dài. Không phải vì tôi nhớ nhà, mà vì tôi nhận ra mình đang được quan tâm thật sự. Ở nơi đất khách, người ta đâu cần phải làm điều đó cho tôi, nhưng họ vẫn làm, bằng tất cả sự chân thành. Tối hôm đó, khi ngồi một mình trong căn phòng, tôi cứ nghĩ mãi về túi xoài. Nó không chỉ là hoa quả, mà là một thông điệp ấm áp, chúng tôi coi cô là người thân. Và từ giây phút ấy, Việt Nam trong tôi không còn chỉ là nơi làm việc hay nơi trú ngụ. Nó bắt đầu giống như một mái nhà. Nếu như túi xoài làm tôi thấy mình được quan tâm, thì món bánh chưng ngày Tết lại khiến tôi thật sự cảm nhận mình là một phần trong gia đình của xóm nhỏ ấy. Đó là vào những ngày đầu năm mới, không khí trong khu phố nhộn nhịp lạ thường. Nhà nào cũng trang hoàng rực rỡ, cờ đỏ treo cao, tiếng pháo tép lách tách đâu đó. Tôi ngồi trong phòng, nghe mùi khói thơm từ đâu bay sang, vừa lạ lẫm vừa tò mò. Bất ngờ, có tiếng gõ cửa. Khi mở ra, tôi thấy một bác hàng xóm tươi cười, tay cầm đĩa bánh vuông vức được gói bằng lá xanh, buộc lạt cẩn thận. Bác nói với tôi bánh chưng, Tết Việt Nam đó, con ăn đi. Tôi ngơ ngác nhìn, chưa kịp hiểu hết, nhưng ánh mắt và nụ cười của bác đủ để tôi biết đó là một món ăn đặc biệt. Tôi nhận lấy đĩa bánh, lòng rộn ràng ngồi xuống bàn, tôi mở từng lớp lá, mùi thơm của nếp, của đậu xanh, của thịt quyện lại, dậy lên ấm áp. Cắn một miếng, vị béo bùi lan tỏa, khiến tôi nhớ về những ngày lễ hội ở Cuba, nơi người ta cũng quây quần bên nhau, ăn những món truyền thống. Bất giác, mắt tôi cay cay. Tôi chợt nhận ra, dù ở xa quê, tôi vẫn có thể cảm thấy không khí gia đình, chỉ là theo một cách khác. Buổi tối hôm đó, khi ra ngoài, tôi thấy cả xóm đang quây quần gói bánh chưng. Tiếng cười nói rộn ràng, bếp lửa bập bùng. Một đứa bé chạy lại đưa cho tôi miếng bánh nhỏ, rồi cười hồn nhiên, ăn đi chị. Tôi bật cười, vừa bất ngờ vừa hạnh phúc. Lần đầu tiên, tôi thấy mình không chỉ là người khách ở Việt Nam, tôi đã trở thành một phần trong niềm vui Tết của họ. Tôi từng nghĩ mình sẽ mãi là người ngoài cuộc, nhưng rồi những lời mời giản dị từ hàng xóm đã kéo tôi vào nhịp sống quen thuộc của họ. Một buổi sáng, khi tôi vừa bước ra cửa, cô bác hàng xóm mỉm cười, đi chợ không đi cùng cô. Tôi hơi bối rối, vì vốn dĩ tôi quen đi một mình, nhưng nụ cười thân thiện khiến tôi gật đầu. Thế là lần đầu tiên tôi theo chân họ ra chợ. Chợ Việt Nam thật khác với chợ ở Cuba. Tất cả đều náo nhiệt, đầy màu sắc. Tiếng giao hàng vang vọng khắp nơi, mùi cá tươi, mùi rau thơm, mùi gia vị hòa quyện vào nhau. Cô hàng xóm vừa đi vừa giới thiệu, nào là rau muống, rau mùi, nào là cá ba sa, cá rô. Tôi nghe không hiểu hết, nhưng nhìn ánh mắt hào hứng của cô, tôi cũng mỉm cười gật gù, như một học trò chăm chú học bài. Có hôm khác, một nhóm hàng xóm rủ tôi đi ăn sáng. Tôi ngập ngừng, nhưng họ kiên nhẫn vẫy tay đi ăn cùng cho vui. Thế là tôi ngồi xuống chiếc bàn nhựa nhỏ, trước mặt là tô bún chả nghi ngút khói. Họ vừa ăn vừa trò chuyện rôm rả, thỉnh thoảng lại chỉ cho tôi cách cuốn rau, cách chấm nước mắm. Tôi vụng về làm theo, cả nhóm bật cười, nhưng không phải chế giễu, đó là sự vui vẻ, thân tình. Mỗi lời mời đi chợ, đi ăn, giống như một sợi dây vô hình kết nối tôi với cộng đồng nhỏ này. Tôi không còn là cô gái xa lạ từ Cuba, mà dần trở thành một người quen, một phần trong nhịp sống hàng ngày. Và chính trong những buổi sáng giản dị ấy, tôi nhận ra sự gắn bó không phải bắt đầu từ những điều to tát, mà từ những khoảnh khắc nhỏ bé, cùng nhau đi chợ, cùng nhau ăn sáng, cùng nhau cười. Tôi từng nghĩ mình sẽ mãi chỉ là người khách ở nơi này, nhưng rồi từng chút một, những vòng tay, những nụ cười, những lời mời đã dần tạo nên một vòng tròn ấm áp bao quanh tôi. Ngày đầu đến Việt Nam, tôi sống khép mình, sợ hãi và cảm giác cô đơn bao trùm. Nhưng giờ đây, mỗi khi bước ra khỏi nhà, tôi lại nhận được một cái gật đầu chào, một nụ cười thân thiện, hay đôi khi chỉ là tiếng trẻ con ríu rít gọi tôi theo cách riêng của chúng. Những điều nhỏ bé ấy dần trở thành hơi thở hàng ngày, khiến tôi không còn cảm thấy lạc lõng. Tôi nhận ra rằng tình cảm không nhất thiết phải là những hành động lớn lao. Nó nằm ở túi xoài chín được trao tận tay, ở miếng bánh chưng thơm lừng ngày Tết, ở lời rủ đi chợ buổi sáng, hay bữa ăn giản dị bên vỉa hè. Mỗi khoảnh khắc như vậy đều giống như một mảnh ghép nhỏ, ghép lại thành bức tranh rộng lớn, bức tranh của sự tử tế và tình người. Dần dần, tôi không còn thấy mình là một cô gái Cuba xa lạ.
Tôi trở thành cô hàng xóm ngoại quốc mà ai cũng quen mặt. Người ta hỏi thăm tôi khi đi ngang, gọi tôi tham gia khi có buổi liên hoan nho nhỏ trong xóm. Tôi không còn sống trong căn phòng lạnh lẽo một mình nữa, vì xung quanh tôi, cả một cộng đồng đã dang rộng vòng tay. Có những buổi tối ngồi lặng lẽ, tôi chợt mỉm cười, mình đã có một gia đình khác, không phải bằng huyết thống, mà bằng tình người. Và vòng tròn ấy, vòng tròn của sự sẻ chia, chính là món quà lớn nhất mà Việt Nam trao tặng tôi trong những năm tháng đầu tiên nơi đất khách. Tôi vẫn nghĩ mình chỉ là một người ngoại quốc bình thường trong mắt mọi người. Nhưng hóa ra, khi họ biết tôi đến từ Cuba, mọi chuyện lại hoàn toàn khác. Một buổi sáng, trong lúc cùng cô bác hàng xóm đi chợ, có ai đó tò mò hỏi, con quê ở đâu vậy? Tôi ngập ngừng, rồi trả lời chậm rãi bằng tiếng Việt, tôi người Cuba. Ngay lập tức, ánh mắt họ sáng lên. Một vài người xung quanh dừng lại mỉm cười, ồ, Cuba, Cuba là anh em của Việt Nam. Tôi sững sờ, tôi không ngờ chỉ một cái tên, Cuba, lại khiến bầu không khí thay đổi đến vậy. Người ta bỗng trở nên thân thiết hơn, như thể vừa tìm thấy một người bà con xa lâu ngày gặp lại. Những cái bắt tay siết chặt, những cái gật gù đầy thiện cảm, tất cả làm tim tôi ấm lên. Họ bắt đầu kể cho tôi nghe, bằng cả tiếng Việt xen lẫn vài từ tiếng Anh, rằng Cuba từng giúp Việt Nam trong những năm tháng khó khăn. Một bác lớn tuổi nhìn tôi, mắt ánh lên sự trìu mến, rồi nói, người Cuba tốt, giúp Việt Nam nhiều lắm. Giờ Việt Nam thương Cuba như anh em. Tôi không hiểu hết mọi câu, nhưng tôi cảm nhận được sự chân thành trong từng ánh mắt, từng giọng nói. Từ hôm đó, mỗi khi tôi nói mình đến từ Cuba, nụ cười lại nở trên môi những người Việt tôi gặp. Họ không nhìn tôi như một người khách xa lạ nữa. Họ nhìn tôi như một phần trong mối tình bạn lâu đời giữa hai dân tộc. Và với tôi, đó là một niềm vinh dự, một sự gắn bó vượt lên trên cả ranh giới địa lý. Có một câu nói mà tôi nghe đi nghe lại rất nhiều lần ở Việt Nam, Cuba và Việt Nam là anh em. Mỗi lần nghe, trái tim tôi lại run lên vì xúc động. Sau lần đầu tiết lộ mình đến từ Cuba, tôi bắt đầu nghe câu nói ấy ở khắp nơi. Một bà cụ bán rau ở chợ, khi biết quê hương của tôi, liền vỗ nhẹ vào vai tôi mỉm cười, Việt Nam, Cuba, anh em, giọng bà chắc nịch như một lời khẳng định. Có hôm, khi tôi bắt xe ôm về nhà, người tài xế hỏi tôi đến từ đâu. Tôi trả lời, Cuba. Ông bật cười, rồi giơ ngón tay cái lên, anh em, Việt Nam, Cuba. Câu nói ấy đơn giản, nhưng chứa đầy tình cảm. Tôi ngồi phía sau xe, gió lùa vào tóc, mà thấy lòng mình như ấm áp hơn gấp bội. Thậm chí, trong những buổi trò chuyện cùng hàng xóm, khi câu chuyện đã trôi đi xa, họ vẫn quay lại nhắc một lần nữa, Cuba và Việt Nam là anh em. Họ nhắc đi nhắc lại, như để tôi thực sự hiểu rằng mình không hề lạc lõng. Với họ, tôi không chỉ là một cô gái ngoại quốc, tôi là người nhà. Với một người xa quê như tôi, câu nói ấy chẳng khác nào một phép màu. Nó xóa nhòa khoảng cách ngôn ngữ, văn hóa và cả nỗi cô đơn âm ỉ trong tôi. Tôi hiểu rằng tình hữu nghị giữa hai dân tộc không chỉ tồn tại trong sách vở hay tin tức mà đang sống động trong từng nụ cười, từng lời nói của những con người bình dị quanh tôi. Và kể từ đó, mỗi khi nghe câu Cuba và Việt Nam là anh em, tôi lại mỉm cười, nụ cười không còn gượng gạo mà đầy tự hào và biết ơn. Người Việt Nam không chỉ nhắc tôi là anh em, họ còn kể cho tôi nghe những câu chuyện về tình hữu nghị giữa hai dân tộc, những câu chuyện khiến tôi rơi nước mắt vì tự hào. Một buổi chiều, khi ngồi trước hiên nhà cùng mấy bác hàng xóm, tôi nghe họ kể lại những kỷ niệm mà tôi chưa từng biết rõ. Một bác lớn tuổi, mái tóc đã bạc trắng, chậm rãi nói, ngày xưa, khi Việt Nam còn khó khăn, Cuba đã giúp chúng tôi. Họ gửi bác sĩ, gửi thuốc men, gửi cả kỹ sư sang xây dựng bệnh viện, trường học. Tôi lặng người. Trước đây, tôi chỉ nghe cha mẹ nhắc thoáng qua, nhưng giờ, qua giọng kể của một người Việt, tôi mới cảm nhận được tình cảm ấy thật sự lớn lao thế nào. Bác còn nói thêm, có câu nói nổi tiếng của Chủ tịch Fidel Castro, vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình. Câu nói ấy, chúng tôi không bao giờ quên. Tôi nhìn vào đôi mắt người kể, trong đó ánh lên sự xúc động chân thành, như thể những lời ấy không chỉ là kỷ niệm, mà còn là một phần máu thịt của dân tộc họ. Tôi bỗng thấy tim mình run lên, hóa ra, quê hương tôi đã để lại một dấu ấn sâu đậm trong trái tim người Việt đến vậy. Rồi họ kể tiếp rằng hôm nay, khi Cuba gặp khó khăn, người Việt Nam sẵn sàng quyên góp, chung tay giúp đỡ. Anh em giúp nhau mà, một người cười hiền hậu. Nghe câu nói ấy, tôi không cầm được nước mắt. Tôi hiểu rằng tình hữu nghị này không phải là quá khứ đã xa,
mà vẫn còn sống động, tiếp nối từng ngày. Trong khoảnh khắc ấy, tôi cảm nhận rõ tôi không chỉ đang sống ở một đất nước xa lạ, mà đang sống giữa những con người luôn coi tôi và dân tộc tôi như một phần trong gia đình lớn. Có những điều không cần nhiều lời, nhưng tôi vẫn cảm nhận được. Đó là tình cảm giữa Việt Nam và Cuba, một sợi dây vô hình, truyền qua từng câu nói, từng ánh mắt. Kể từ ngày mọi người biết tôi đến từ Cuba, những buổi trò chuyện hàng ngày dường như mang thêm một sắc thái đặc biệt. Khi các bác hàng xóm nhắc đến đất nước tôi, giọng họ trở nên ấm áp lạ kỳ. Họ không nói bằng sự xã giao, mà bằng tình cảm thật sự. Có người vừa nhắc tên Cuba vừa đặt tay lên ngực như muốn khẳng định sự gắn bó từ tận trái tim. Ánh mắt của họ, ánh mắt hiền từ, đôi khi ánh lên chút tự hào, khiến tôi rung động. Tôi thấy trong đó không chỉ là ký ức về lịch sử, mà còn là niềm tin rằng mối quan hệ ấy vẫn còn sống mãi. Thật kỳ lạ, chỉ bằng ánh mắt tôi đã cảm nhận được sự gần gũi, như thể họ đang nói thầm với tôi, chúng ta không chỉ là bạn, chúng ta là gia đình. Có hôm, một bác lớn tuổi ngồi nhâm nhi chén trà, chậm rãi quay sang nói với tôi, cháu yên tâm, ở đây cháu không cô đơn. Người Cuba và người Việt Nam luôn bên nhau. Câu nói ấy không hoa mỹ, nhưng chứa đựng sức mạnh khiến tôi lặng đi. Tôi mỉm cười, mắt nhòe đi vì xúc động. Dần dần, tôi nhận ra tình cảm giữa hai dân tộc không phải chỉ nằm trong những trang sử, không chỉ trong những lời hùng hồn của lãnh tụ. Nó đang hiện hữu ngay trong đời sống thường ngày, trong những lời hỏi thăm buổi sáng, trong những cái bắt tay thật chặt và trong những ánh mắt chứa chan tình nghĩa. Và chính nhờ vậy, mỗi ngày trôi qua ở Việt Nam, tôi càng thấy rõ tôi không chỉ là một người ngoại quốc. Tôi đang sống trong một mối quan hệ thiêng liêng, được đúc kết bằng lịch sử, nuôi dưỡng bằng tình người và truyền lại qua từng nụ cười, từng ánh mắt. Có một ngày, tôi chợt nhận ra tôi không còn chỉ là một vị khách ở Việt Nam. Tôi đã trở thành một phần trong tình anh em giữa hai dân tộc. Trước đây, mỗi khi đi giữa phố đông, tôi thường cảm thấy mình bé nhỏ, lạc lõng giữa biển người xa lạ. Nhưng càng ngày, cảm giác đó dần biến mất. Mỗi lần hàng xóm gọi tên tôi, mỗi cái vẫy tay từ những người đi ngang, mỗi câu nói Việt Nam, Cuba là anh em vang lên, tất cả khiến tôi thấy mình được chào đón, được công nhận. Tôi nhớ một buổi tối, khi cả xóm tụ tập trước nhà bác trưởng ngõ để ăn chè. Tôi ngồi giữa vòng người, cười nói cùng mọi người, không còn cảm giác dè dặt. Một bác gái khẽ đặt tay lên vai tôi, nhìn tôi trìu mến rồi nói, con ở đây, như ở nhà mình thôi. Khoảnh khắc ấy, trái tim tôi nghẹn lại. Tôi không còn chỉ là cô gái ngoại quốc, mà đã trở thành người nhà. Tôi cảm nhận rõ rằng, tình anh em giữa Cuba và Việt Nam không phải chỉ là những khẩu hiệu chính trị, mà nó hiện diện ngay trong từng bữa ăn, từng câu hỏi thăm, từng cái nhìn chân thành. Và chính nhờ điều đó, tôi thấy mình may mắn vô cùng, vì được sống trong tình cảm ấy, được làm cầu nối nhỏ bé giữa hai đất nước vốn đã gắn bó như ruột thịt. Giờ đây, mỗi khi ai đó hỏi tôi, ở Việt Nam, cô có cảm thấy lạc lõng không? Tôi mỉm cười trả lời, không, tôi đang ở nhà, tôi đang sống giữa anh em của mình. Có lẽ, chưa bao giờ trong đời tôi khóc nhiều như những ngày ở Việt Nam. Nhưng điều đặc biệt là, nước mắt tôi đã thay đổi. Ban đầu, tôi khóc vì cô đơn, còn bây giờ, tôi khóc vì hạnh phúc. Những tháng đầu tiên, nước mắt của tôi rơi vì nỗi nhớ nhà. Tôi nhớ gia đình, nhớ những bữa cơm ấm áp ở Cuba, nhớ từng con phố thân quen. Đêm nào tôi cũng lặng lẽ khóc, để rồi sáng hôm sau lại cố gắng giấu đi đôi mắt đỏ hoe, giả vờ mạnh mẽ bước ra đường. Nhưng rồi, từng ngày trôi qua, cuộc sống nơi đây bắt đầu đổi khác. Người Việt Nam đã giang tay với tôi, từ những nụ cười giản dị cho đến những lời mời ăn uống, từ túi xoài chín cho đến miếng bánh chưng ngày Tết. Những điều tưởng như nhỏ bé ấy, khi góp lại đủ sức xóa tan nỗi trống trải trong tim tôi. Và rồi, một tối, sau khi được mời tham gia buổi tụ họp nhỏ cùng xóm, tôi trở về căn phòng quen thuộc. Ngồi xuống giường, tôi bất chợt bật khóc. Nhưng đó không còn là những giọt nước mắt buồn tủi. Đó là giọt nước mắt của niềm vui, của sự biết ơn. Tôi khóc vì tôi đã tìm thấy gia đình mới, những con người sẵn sàng xem tôi là người thân, dù tôi đến từ một đất nước xa xôi. Tôi nhận ra, đôi khi hạnh phúc đến từ những điều rất bình dị. Một bát chè chia sẻ trong ngõ nhỏ, một cái gật đầu thân thiện mỗi sáng, hay một lời động viên giản đơn cũng đủ làm trái tim người xa xứ ấm lại. Và những giọt nước mắt hạnh phúc hôm ấy chính là minh chứng rằng tôi đã thực sự tìm được chỗ đứng cho mình ở Việt Nam. Ngày trước, căn phòng thuê nhỏ bé này là nơi tôi cảm thấy cô đơn nhất.
Nhưng dần dần, chính tại nơi đây, tôi lại nhận ra mình không còn lạc lõng nữa. Những buổi tối đầu tiên ở Việt Nam, căn phòng này như một cái hộp trống rỗng, nuốt chửng mọi nỗi nhớ và cả sự yếu đuối của tôi. Tôi từng ngồi hàng giờ nhìn trần nhà, cảm giác khoảng không quanh mình lạnh lẽo đến mức nghẹt thở. Đó là nơi nước mắt tôi rơi nhiều nhất. Nhưng hôm nay, khi ngồi trong chính căn phòng ấy, tôi lại thấy một cảm giác khác. Trên bàn nhỏ, có bức ảnh gia đình tôi đặt cạnh túi xoài mà hàng xóm vừa mang sang. Trên kệ gỗ, còn lại một phần bánh chưng tôi được tặng từ dịp Tết. Trên ghế, treo chiếc áo mưa mà bác hàng xóm dúi vào tay tôi hôm trời mưa to. Cả những vật nhỏ bé ấy đã lấp đầy căn phòng, không chỉ bằng sự hiện diện vật chất mà bằng tình cảm chan chứa. Tôi chợt hiểu rằng căn phòng không hề lạnh lẽo như trước. Nó đã trở thành một kho ký ức về sự quan tâm của những con người quanh tôi. Mỗi góc nhỏ đều gắn với một kỷ niệm, một câu nói, một ánh mắt khiến tôi mỉm cười. Tôi nhìn quanh, lòng thầm thì mình không còn một mình nữa. Dù xa quê, mình vẫn đang sống trong một mái ấm mà chính những người Việt Nam nơi đây đã cùng nhau xây nên cho tôi. Nỗi nhớ nhà vẫn ở đó, nhưng tôi nhận ra nó đã dần dịu đi nhờ từng nụ cười, từng món quà nhỏ từ những người hàng xóm Việt Nam. Ban đầu, tôi nghĩ rằng sẽ chẳng có gì có thể khỏa lấp được khoảng trống của quê hương. Mỗi khi nhớ về Cuba, tôi lại thấy tim mình thắt lại. Nhưng rồi, tôi nhận ra những điều tưởng chừng nhỏ bé ở đây lại có sức mạnh chữa lành mà tôi không ngờ tới. Mỗi sáng, khi ra khỏi nhà, tôi đều bắt gặp nụ cười của bác hàng xóm ngồi trước hiên. Nụ cười ấy không chỉ là lời chào, mà giống như một lời nhắn nhủ, hôm nay sẽ là một ngày ổn thôi. Có những hôm tôi mệt mỏi, chỉ cần nhìn thấy nụ cười đó, lòng tôi đã nhẹ đi rất nhiều. Rồi có những món quà giản dị, một túi xoài ngọt lịm, một phần bánh chưng ngày Tết, hay chỉ đơn giản là vài cọng rau được đưa sang với câu dặn dò, ăn cho khỏe. Mỗi lần nhận được, tôi lại cảm thấy một niềm vui nhỏ len lỏi trong tim. Những món quà ấy đâu phải sang trọng gì, nhưng chúng chứa đựng tình cảm chân thành, và chính điều đó đã làm tôi xúc động. Thậm chí, có lần tôi đang ngồi làm việc thì nghe tiếng gõ cửa. Khi mở ra, một đứa trẻ con hàng xóm dúi vào tay tôi một gói kẹo rồi chạy đi mất. Tôi bật cười, thấy mình như đang trở lại tuổi thơ, được sống trong vòng tay gia đình. Từng nụ cười, từng món quà nhỏ, chúng dần dần ghép lại thành một chiếc cầu, đưa tôi từ cảm giác xa lạ đến cảm giác thân thuộc. Và tôi hiểu rằng mình không còn đơn độc, tôi đang được yêu thương theo một cách rất bình dị nhưng vô cùng sâu sắc. Một ngày nào đó, tôi bỗng nhận ra tôi không chỉ sống ở Việt Nam. Tôi đang sống trong một gia đình mà không cần máu mủ, vẫn đầy đủ yêu thương. Trước đây, tôi luôn nghĩ gia đình chỉ là những người cùng chung huyết thống, cùng lớn lên dưới một mái nhà. Nhưng rồi, những trải nghiệm ở Việt Nam khiến tôi thay đổi. Bởi mỗi lần được ai đó gõ cửa trao cho tôi túi trái cây, mỗi khi nghe câu hỏi con sống có quen không, hay mỗi lúc được rủ đi chợ, đi ăn sáng, tôi thấy mình giống như một đứa con, một người em trong chính khu xóm nhỏ này. Tôi nhớ có lần, trời mưa tầm tã, tôi loay hoay chưa biết ra ngoài thế nào. Bác hàng xóm vội mang sang cho tôi chiếc áo mưa cũ, vừa đưa vừa nói, mặc vào, không thôi ướt hết. Cử chỉ đơn giản ấy khiến tôi ấm lòng đến nghẹn ngào. Hay buổi tối, khi tôi trở về muộn, ánh đèn từ những căn nhà xung quanh hắt ra con hẻm nhỏ, tôi cảm thấy như mình đang được cả xóm đón về. Những người quanh tôi chẳng bao giờ nói những lời hoa mỹ, nhưng sự quan tâm của họ nhẹ nhàng, tự nhiên lại chính là ngôn ngữ yêu thương rõ ràng nhất. Nó khiến tôi nhận ra gia đình không chỉ là nơi ta sinh ra, gia đình còn là nơi ta được chấp nhận, được yêu thương và được xem là một phần không thể thiếu. Và ở Việt Nam, tôi đã tìm thấy gia đình như thế, không phải bằng những bữa tiệc linh đình hay lời thề hẹn gắn bó, mà bằng sự ấm áp lan tỏa từ cộng đồng, từ những điều nhỏ bé nhưng chân thành. Giờ đây, khi nghĩ về quê hương, tôi biết mình có hai, Cuba nơi tôi sinh ra, và Việt Nam, nơi trái tim tôi được bao bọc như trong một mái nhà. Một buổi sáng, khi mở điện thoại đọc tin tức, tôi nhìn thấy hình ảnh người Việt Nam quyên góp tiền để ủng hộ Cuba. Ngay khoảnh khắc ấy, trái tim tôi như muốn vỡ òa. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình, nơi những hàng chữ chạy dọc theo, người dân Việt Nam chung tay ủng hộ nhân dân Cuba vượt qua khó khăn. Bên dưới là những tấm hình với con số thống kê không thể tin nổi, người dân Việt Nam đã quyên góp số tiền quá khủng chỉ trong mấy ngày ngắn ngủi. Nước mắt tôi trào ra, không kìm được.
tôi nhớ đến câu nói mình từng nghe đi nghe lại, Cuba và Việt Nam là anh em. Và giờ đây, tôi đang chứng kiến điều đó bằng chính đôi mắt mình. Đây không phải chỉ là ký ức, cũng không phải những lời kể xưa cũ. Đây là tình anh em đang sống, đang thở, đang lan tỏa ngay trong đời sống hôm nay. Tôi tự hỏi, làm sao tôi có thể cảm thấy cô đơn khi cả một dân tộc vẫn đang nghĩ đến đất nước tôi. Người Việt Nam không chỉ quan tâm đến tôi, một cô gái Cuba xa xứ, mà họ còn hướng về cả dân tộc của tôi, nơi cách đây nửa vòng trái đất. Khoảnh khắc đó, tôi thấy mình thật nhỏ bé, nhưng cũng thật may mắn. Tôi không chỉ là một người nhập cư tình cờ sống ở Việt Nam. Tôi là một phần trong một mối dây tình cảm lớn lao, nơi mà những người dân bình dị nhất cũng sẵn sàng mở lòng cho nhau, dù khác biệt về ngôn ngữ, màu da hay biên giới. Tôi lau nước mắt, khẽ mỉm cười. Trong lòng, tôi thì thầm, cảm ơn Việt Nam. Cảm ơn vì đã luôn coi Cuba như gia đình. Và cảm ơn vì đã cho tôi, một cô gái xa quê, được cảm nhận tình yêu thương ấy một cách trọn vẹn. Đọc tin tức hôm ấy, tôi nhận ra một điều rõ ràng, tình cảm giữa Việt Nam và Cuba không bao giờ chỉ đến từ một phía. Nó chưa từng là một mối quan hệ một chiều, mà luôn là sự gắn kết lâu dài, bền chặt như máu thịt. Tôi nhớ lại những lời kể của bác hàng xóm lớn tuổi, rằng ngày xưa Cuba từng gửi bác sĩ, thuốc men, kỹ sư đến Việt Nam trong thời kỳ khó khăn. Và giờ đây, tôi tận mắt chứng kiến cảnh người Việt quyên góp, sẵn sàng sẻ chia với đất nước tôi. Một dòng chảy ấm áp luôn chuyển qua nhiều thế hệ, từ quá khứ đến hiện tại, từ Cuba đến Việt Nam, rồi lại từ Việt Nam trở về Cuba. Sự gắn bó ấy không chỉ nằm trong những quyết định chính trị của hai quốc gia. Nó sống trong từng con người bình dị, trong nụ cười của bà cụ bán rau, trong lời hỏi thăm con sống quen chưa, trong chiếc áo mưa cũ được treo vội hôm trời mưa. Mỗi hành động nhỏ ấy đều là bằng chứng rằng tình anh em này đã thấm vào đời sống, vào văn hóa và vào trái tim của từng người dân. Tôi hiểu rằng mình đang sống trong một mối dây liên kết vượt lên trên thời gian và khoảng cách. Một mối dây không dễ đứt gãy vì nó được dệt nên từ sự hy sinh, chia sẻ và lòng nhân ái. Nó không chỉ nối liền hai đất nước mà còn kết nối những trái tim như trái tim của tôi hôm nay đang đập hòa nhịp cùng tình cảm ấy. Và khi nghĩ đến ngày mai, tôi biết dù tôi ở lại Việt Nam bao lâu hay dù một ngày nào đó trở về Cuba, sợi dây ấy sẽ vẫn ở đó. Nó sẽ mãi là phần ký ức đẹp nhất trong cuộc đời tôi, ký ức rằng mình từng được sống trong một tình anh em vững bền, chân thật. Khi nghĩ lại những gì mình đã trải qua, tôi hiểu rằng Việt Nam không chỉ giang tay với tôi, một cô gái Cuba xa xứ. Việt Nam còn giang tay với cả đất nước tôi. Ngày tôi đặt chân đến đây, tôi chỉ là một người lạ, một cô gái mang trong lòng nỗi nhớ nhà và nỗi lo lắng mơ hồ. Thế nhưng, những vòng tay đã mở ra đón tôi, từ nụ cười đầu tiên của bà cụ bán rau, đến túi xoài vàng ươm được gõ cửa trao tận tay, đến những lời hỏi han ấm áp buổi sáng. Người Việt Nam không phân biệt tôi đến từ đâu, không hề xa cách mà coi tôi như người thân. Và giờ đây, khi nhìn thấy cả một dân tộc chung tay quyên góp giúp Cuba, tôi hiểu rằng điều tôi cảm nhận không phải là sự ngẫu nhiên. Đó chính là tinh thần của người Việt, một tinh thần luôn sẵn sàng sẻ chia, sẵn sàng nâng đỡ những ai đang gặp khó khăn. Việt Nam giang tay với tôi trong đời sống thường ngày và giang tay với Cuba trong những thời khắc thử thách. Sự đồng điệu ấy làm tôi xúc động đến nghẹn ngào. Tôi cảm thấy như mình đang đứng giữa hai dòng chảy, một dòng chảy nhỏ bé của cuộc sống cá nhân và một dòng chảy lớn lao của tình hữu nghị giữa hai dân tộc. Và cả hai dòng chảy ấy đều hòa chung một thông điệp tình yêu thương không có biên giới. Trong khoảnh khắc đó, tôi tự nhủ mình thật may mắn, không chỉ vì được sống ở Việt Nam mà còn vì được chứng kiến tận mắt tình anh em giữa hai dân tộc, một tình cảm đã vượt qua mọi khoảng cách địa lý để chạm đến trái tim. Tôi đã đi qua những ngày lạc lõng, những đêm khóc thầm vì cô đơn. Nhưng hôm nay, tôi có thể khẳng định một cách đầy tự hào, Việt Nam đã trở thành quê hương thứ hai của tôi. Có lẽ, chưa bao giờ tôi cảm thấy sự gắn bó mạnh mẽ như lúc này. Tôi từng đến đây với tâm thế của một người xa lạ, chỉ nghĩ rằng mình sẽ sống tạm, làm việc vài năm rồi quay về. Nhưng chính tình cảm của con người nơi đây đã thay đổi tất cả. Tôi không thể nào quên những ngày mưa gió, hàng xóm vẫn gõ cửa mang sang cho tôi chiếc áo mưa cũ. Tôi không thể nào quên hương vị của chiếc bánh chưng ngày Tết được trao bằng nụ cười hồn hậu. Tôi không thể nào quên ánh mắt trìu mến của bác hàng xóm khi nói, con ở đây, như ở nhà mình thôi.
cả đã gieo vào trái tim tôi một niềm tin rằng mình đã tìm thấy một mái ấm thật sự. Và khi chứng kiến người dân Việt Nam quyên góp cho Cuba, tình cảm ấy lại càng được khẳng định mạnh mẽ hơn. Tôi hiểu rằng mối dây kết nối này không chỉ dành riêng cho tôi, mà còn cho cả dân tộc tôi. Tình anh em ấy, tình người ấy đã vượt qua mọi khoảng cách địa lý để ôm trọn cả hai dân tộc vào chung một vòng tay. Giờ đây, nếu ai hỏi tôi, ở Việt Nam, cô có thấy mình là người ngoài không? Tôi sẽ mỉm cười và trả lời, không, Việt Nam là quê hương thứ hai của tôi, và tôi muốn gắn bó với mảnh đất này suốt đời. Câu chuyện của Maria, cô gái Cuba xa xứ, đã cho chúng ta thấy một điều giản dị mà lớn lao. Hạnh phúc không chỉ đến từ nơi ta sinh ra, mà còn đến từ tình người, từ những vòng tay luôn sẵn sàng đón nhận. Việt Nam với sự ấm áp và sẻ chia đã trở thành quê hương thứ hai của cô. Còn bạn thì sao? Đã bao giờ bạn cảm nhận được tình người nơi đất khách hay ngay chính trong xóm nhỏ mình đang sống? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận để Nghe Kể Mỗi Đêm có thể cùng bạn lan tỏa thêm nhiều câu chuyện ấm áp. Nếu thấy câu chuyện này chạm đến trái tim, đừng quên bấm thích, đăng ký kênh và chia sẻ để nhiều người hơn nữa được lắng nghe. Hẹn gặp lại bạn trong những câu chuyện tiếp theo, mỗi đêm.